Trong này là máy phát điện cũ, toàn từ 3 man đến 6 man. Những dòng này là máy chạy xăng. Đây máy nén khí bé. Như trước bên cạnh này thì lại là hơn 2 man. Đây mấy hàn nhỏ này. Nhỏ triệu bạc cái hàn được rẻ chứ. Con này có giá tại cửa hàng có hơn 1 triệu một tí đấy. Cái máy đây. Ở khu vực này là toàn bộ máy cũ đã qua sử dụng này. Đắt nhỉ? Đắt hết. Nói chung tương đối cao. Ở đây có những chiếc máy cắt cầm tay cũng là máy pin. Đây thì có con này nó cũng không hãng DCM, con này tầm 1,5 triệu. Ở đây là một số máy bắn bê tông. Đây là một số máy rửa 2 đầu. 4 đây, đường 4 đường ống TO, 2 đường ra 2 đường vào. Những chiếc này thì cũng có giá rất là cao này. Xấp xỉ 5 man. Vâng, xin chào tất cả mọi người. Chào mọi người lại đến với video tiếp theo của kênh Đại Phong TV. Thì hôm nay anh em mình lại lên trên cái cửa hàng đồ cũ này. Ở cái cửa hàng này thì là chuyên bán những đồ dụng cụ về cơ khí, máy móc như là máy phát điện, máy hàn, máy lén khí, máy rửa xe và một số những cái máy bắn ốc, bắn vít các thứ ấy. Toàn bộ là sử dụng về ngành cơ khí và xây dựng nhé. Thì hôm nay lên trên này cũng tìm một số món đồ cho anh em, và mình cũng sẽ tiện quay lại một số những cái mặt hàng được bày bán ở bên trong cửa hàng này. Thì mọi người đang xem video kênh của Đại Phong TV, hãy nhớ ủng hộ cho kênh bằng những nút like, comment, chia sẻ và đăng ký kênh. Mọi người nếu muốn mua hàng ở bên Nhật Bản này, hãy nhắn tin trực tiếp cho mình qua Zalo để ở dưới góc màn hình nhé. Thì mình sẽ nhận mua và đóng gói gửi hàng về bên Việt Nam cho mọi người. Xin cảm ơn tất cả mọi người nhé. Đây là cái cửa hàng bán đồ cũ, đồ cơ khí, những dụng cụ làm bê tông, máy phát điện này. Ở đây thì có một chiếc máy phát điện nhỏ, hình như nó chưa ghi giá ở đây. Ở đây là có một chiếc máy nén khí này, máy nén khí mini nhỏ. Máy phát điện này nó chưa ghi giá ở bên trên này. Có gì ạ? Đây có một chiếc máy phát. Chiếc máy này rất là mới, còn đang bọc trong túi bóng nhé. Chiếc máy này hình như máy rửa xe ấy. Máy rửa xe. Đây là bà chủ cửa hàng này. Bà chủ cửa hàng đang chụp lại các mẫu để gửi cho khách ấy. Máy này cũng khá là đẹp này. Những chiếc máy rửa. Những chiếc máy rửa. Có đây có ikuda desu ka? これが、1万。 Ichiman. Đấy. Đây là họ đang bày ở ngoài cửa nhé. Hai chiếc máy rửa này thì họ chưa dán giá. Ở đây thì mình thấy là máy nén khí này. Họ dán trên này là 3 man 800 yên. Gọi là 3 man 1. Tính theo giá tiền Việt bây giờ thì vào khoảng độ 5 triệu, tầm 5,5 triệu gì đấy. À đây. Chiếc máy rửa ở đây. À các bạn này. Các bạn này. Đấy. Ý chữ ok cự sang ok watashi kaimasu. Ok cự sang Soran đấy. Đây, xạ xin meter. Đấy. こっちは66,000円。6man đấy. 66,000円。Đấy. Cái này thì có 1 man 3 thôi. Khoảng hơn 2 triệu một chút, nhưng mà chiếc này là 6 man mọi người. Chị chủ cửa hàng bảo, chị chủ cửa hàng vừa bảo là 6 man 6 cái này. Giá nó cao hơn rất là nhiều nhé.
Đây mình lại quay lại chiếc máy nén khí đây, thì có giá khoảng từ 5,5 triệu, gọi là mình tính áng áng số tiền đấy. Máy nén khí thì ở đây là có một chiếc này, đây một chiếc nữa là máy rửa, cũng là máy nén khí của Iwata. Chiếc này có một man thôi, một man thì chiếc này vào khoảng xấp xỉ 2 triệu thôi này. Nhưng mà cước gửi về thì nó cũng hơi nặng một chút nhé, nó hơi nặng nên là cân gửi lượng hơi nặng đấy, hơi nhiều tiền cước một chút đấy, toàn là đồ máy nặng thôi. Có một số máy thì mình cũng mới biết lần đầu này. Chiếc này là 4 man tư, bọc trong túi bóng ấy, hơi khó nhìn một chút. Đây này, cạnh đây thì có những chiếc khoan bàn này, những cái này cũng rẻ hơn. Đây này có hơn 1 man thôi. Con này là con máy cắt à, máy cắt bê tông à, máy xanh này này, máy cắt bê tông sao chạy xăng, có xấp xỉ 2 man này, chưa đến 4 triệu đâu. Ở khu vực bên này là đây là máy, đây là quạt à, đây là quạt sưởi đúng không, quạt sưởi chạy dầu rồi. Cái này là của máy tiện à, cái này là bộ của máy tiện phải không, chiếc 2,7 này, hình như là bộ của máy tiện nhỏ, máy tiện mini nhỏ ấy. Toàn máy sưởi ấy. Để mình sẽ đi vào bên trong kia xem có nó những cái món, có món gì. Trong này là máy phát điện cũ, máy phát điện cũ giá rất là cao, toàn từ 3 man đến 6 man. Những dòng này là máy chạy xăng của Yamaha, của Honda. Của Hyundai. Ở dưới này có con máy to này. Đây những cái thông số ở dưới này thì nó cũng khá là mờ này. Không rõ là con này nó bao nhiêu watt. Đây, giá của nó là 4 man mốt này, khoảng từ 7 triệu hơn một chút này. Nó không ghi các thông số ở đây nhỉ. Đây, những chiếc này thì còn rất là mới nhé, của Cosin này. 4 man tư, khoảng từ trên 7 triệu một chút. Con này thì 0,9 kW. Tiếp theo con này thì nó đắt hơn một chút. Con này 1.600 kW. Nói chung là cũng khá là cao. Những chiếc này nó lại không ghi các thông số ở bên trên này. Con này có một man 8, khoảng tầm từ hơn 3 triệu. Máy phát điện gì? Máy phát điện mini. Đây những cái đường điện ra đây. Đây những đường điện ra cắm được USB, cắm mấy này. Điện 100. Cái này như điện, máy này là máy đi du lịch sao này? Điện nhà được không? 100V thôi, đây này. Nó không ra 200. Chiếc này thì xách đi du lịch rất là tiện này. Có gọi là 2 man này, tầm khoảng từ 3,5 triệu, 3,6 triệu tại cửa hàng. Chiếc này đi mang đi du lịch nhưng mà rất là nặng nhỉ. Nặng phết, khoảng trên 10 kg. Những cái dòng đây của Honda, máy phát nhỏ. Này là bơm nước luôn này. Đây là máy bơm nước nhé, không? Máy bơm nước của Honda. Khoảng gần 2 man. Trên 3 triệu. Đây có một chiếc máy phát của Yamaha, máy cũ, có hơn 7 cm thôi, nặng 41 kg, nó ra điện 100V này, 3,3 kW. Không biết là cái hoạt động nó như thế nào ấy. Đây những cái thông số ở trên bảng này.
Chiếc này thì rất là rẻ, có giá chỉ hơn 1 triệu một tí thôi. Máy phát điện rất là nhiều những cái dòng máy nó bé bé. Đây có mấy cái máy hàn đúng không? Đây máy hàn nhỏ này. Nhỏ 1 triệu bạc cái hàn nó được rẻ chứ nhỉ? Con này có giá tại cửa hàng có hơn 1 triệu một tí đấy. Cái máy đây. Máy này hàn qua tầm 3 ly nhỉ? Không biết. Đây. Battery này. Chiếc này thì rất là rẻ, có giá từ khoảng 1,5 triệu. Mới biết này. Gần như mới luôn. Chiếc màu đỏ. Còn màu trắng này thì 2 man, khoảng tầm từ gần xấp xỉ 4 triệu chiếc màu trắng này. Còn đây là hàn đấy nhé, hàn CO2 này, mỏ CO2 này. Đây là máy CO2 loại nhỏ mang đi công trình nhé, hàn những chi tiết nhỏ nhỏ thôi. Còn có những chiếc máy hàn nó bé tí luôn này. Những chiếc máy bé này thì cũng có giá rất là cao này, khoảng từ tầm xấp xỉ 4 triệu. Đây, một số máy nhỏ thì cũng có giá tương đối là rẻ, khoảng từ trên 3 triệu. Nó để trong này thì cũng hơi khó nhìn một chút này, nên là nó chật chội, hơi khó nhìn một chút. Đây cái máy gì sao nó hàn, đây là hàn tích này, máy hàn tích rất là đắt tiền này. Con này 16,5 man, nó rơi vào khoảng xấp xỉ 30 triệu. Máy hàn tích đắt thế nhỉ, cổ đai lên. Máy cũ còn mua dưới 60 triệu, 50 triệu. Các thông số mà tầm gần xấp xỉ 30 triệu. Ở dưới này có một chiếc máy hàn, đây hàn que 2 ly 12 ly 6 hay sao này, giá 4 triệu tại cửa hàng. Có cả bánh xe kéo đi kéo lại rất là tiện. Máy rất là đẹp luôn. Máy này không biết máy hàn que hay là hàn oxy. Thì như máy hàn oxy. Những cái bảng đồng hồ rất là đẹp luôn. Dây dợ vẫn còn đầy đủ. Ở đây thì mình thấy một chiếc máy hàn, chiếc này cũng hơi cổ này, cũng có giá khoảng từ 1,5 triệu. Chiếc này thực ra khá là nặng nha. Ở trong cửa hàng nó cũng đồ cũng hơi chật một chút ấy, nên đâm ra nhìn nó cũng hơi chật chội, nó hơi khó nhìn một chút. Nên máy nén khí bé. Như chiếc bên cạnh này thì lại là hơn 2 man, khoảng từ trên 4 triệu một chút nhé. Đây là của hãng gì đây, các thông số và tên nó ghi ở đây. Đây những chiếc máy nén khí nhỏ. Hai chiếc màu xanh này có giá từ khoảng 1,5 triệu, 1,6 triệu. Của Iwata. Giá cũng rất là rẻ, giá tại cửa hàng tầm 1,5 triệu, 1,6 triệu. Bên cạnh kia máy to hơn thì có giá là 5 man 6, khoảng tầm từ 9 triệu, hơn 9 triệu. Ở bên trên này thì những cái máy nhỏ nữa thì rất là rẻ nhé. Mấy chiếc này hình như là đồng giá thì có khoảng 4 sen này. Giá chưa cả đến 1 triệu một chiếc.
Máy kia bé bé như này. Còn chiếc bên cạnh nó to hơn một chút này, là 1,7 này, khoảng tầm từ 3 triệu. Đấy. Chiếc máy màu trắng này còn rất là mới, khoảng đạt từ 90% nhé. Những chiếc bên cạnh này thì rẻ hơn, có giá là xấp xỉ 1 triệu thôi. Đây, những máy bắn cao độ này dành cho anh em làm bên xây dựng, bên giao thông. Chiếc máy bắn này có cả chân này, có cả máy và hộp các thứ này. Một chiếc máy bắn này thì mình thấy giá tương đối là rẻ đây. Đây, có mấy sen một chiếc, tầm 3 sen, hơn 3 sen. Giá chỉ khoảng từ 500-600 ngàn một chiếc máy bắn này, là một thân máy nhé, chưa có chân và hộp ấy. Thường thường những máy bắn bên này thì không thấy có thước ngắm, hầu như là không có thước ngắm. Nhưng thước ngắm ở Việt Nam mình thì cũng mua rất là dễ thôi. Đây, những quả để lấy cân bằng đây. Những quả này có giá là từ 1 man gần 2 triệu cho đến hơn 2 man này, khoảng từ hơn 4 triệu. Ở khu vực này là toàn bộ máy cũ đã qua sử dụng này. Đắt nhỉ? Đắt hết. Nói chung tương đối cao. Ở đây là có mấy con cỏ Makita, máy bắn vít. Máy bắn vít. Toàn là máy 14V, máy 10V. Nói chung là cũng pin lượng hơi thấp một chút đấy. Ở đây có một số máy chạy pin và một số cắm dây điện trực tiếp. Không có con nào nó cao một chút. Đây có mỗi con là TVK 150. Con này bắn khẩu, nắp khẩu trực tiếp. Giá cũng rất là rẻ, có khoảng từ hơn 500 ngàn. Không có con nào đời cao. Đây có mấy cái máy bắn hơi này. Chiếc này có giá 4 triệu. Bắn khẩu rất là to. Cái này chỉ có xưởng sức lắm người ta lấy. Cái này làm cái công việc to. Đây, súng này có thể làm lốp này. Nhưng chiếc này cũng rất là rẻ, có 1 man khoảng từ xấp xỉ 2 triệu. Đây. Còn con này là 2 man 6, xấp xỉ 3 man. Khoảng xấp xỉ 5 triệu con này. Máy bắn những cái dòng khẩu, nắp khẩu bắn ốc to này. Ở khu vực này toàn bộ lắp đầu bắn hơi nhé. Máy bắn đinh, máy bắn ốc thì không có con nào vặn ốc nhỏ, toàn loại vặn ốc to. Đây như toàn máy bắn đinh. Ở đây là một số máy bắn bê tông. Máy bắn bê tông. Đây là toàn bộ là cắm điện dây trực tiếp nhé. Có, hình như đây có con chạy pin này. Chiếc này chạy pin nhưng mà chỉ là có thân máy thôi. Máy bắn bê tông, máy nhỏ và khoan. Giá thì cũng tương đối là rẻ. Đây có những chiếc thì chỉ hơn 1 triệu một chút này. Đây có những chiếc này thì xấp xỉ 2 triệu.
Như những chiếc này thì khoảng hơn 2 triệu một chút này. Đây có chiếc cắm dây này của hãng Max này thì có giá tầm 1,5 triệu 1,6 triệu thôi. Các giá này là tại cửa hàng. Ở đây thì đồng giá khoảng từ 1,5 triệu, hơn 2 triệu cho đến 3 triệu đổ lại nhé. Ở những chiếc này thì có giá từ hơn 2 triệu một chút này. Đây mình thấy một chiếc chạy pin của Makita này. Chiếc này chỉ 2 triệu thôi. Ngọn tương đối là đẹp. Con này cũng chạy pin của Makita này. Con này thì có giá khoảng từ xấp xỉ 3 triệu, tầm 3 triệu cũng là máy chạy pin. Đây một số chiếc còn đang nằm ở trong hộp này. Còn rất là đẹp. Chiếc này chỉ tầm 2,5 triệu thôi. Đang nằm ở trong hộp xanh lè luôn. Đây một số máy chạy pin này. Thì giá xấp xỉ khoảng gần 3 triệu. Tầm 2,7 triệu gì đó. Những chiếc này thế này, khoảng từ 3 triệu này. Chiếc máy khoan lớn, máy khoan được cả bê tông, vít những cái vít to ấy. Đây có những chiếc máy cắt cầm tay cũng là máy pin. Đây thì có con này nó cũng không, hãng DCM, con này tầm 1,5 triệu. Của Makita này thì có giá là tầm từ xấp xỉ 3 triệu. Đây. Ở bên này thì toàn là máy cắt cầm tay nhưng mà máy cắm dây trực tiếp thôi. Những dòng này thì toàn là chạy chổi than cả. Đây là một số máy rửa 2 đầu. 4 đây, 4 đường ống TO, 2 đường ra, 2 đường vào. Những chiếc này thì cũng có giá rất là cao này. Xấp xỉ 5 man. Xấp xỉ khoảng 9 triệu. Máy rửa này thì nó rất là nặng, trọng lượng nó khá nặng. Những chiếc máy nén khí này thì cũng giá rất là hợp lý này. Chiếc này có giá là hơn 1 triệu một tí.